Hello, xin chào quý anh em. Cuộc Olin da 110012 dành riêng cho dòng Mio. Sản phẩm chính hãng thì bao giờ nhìn vô nó cũng chất lượng cao anh em ha. Sản phẩm thì trên này có sẵn tem của nhà phân phối, anh em yên tâm về chất lượng sản phẩm nhé, khỏi phải lo. Hiện tại thì TT Racing là dealer chính thức của Olin đó. Đây là chứng nhận Olin tại TT Racing. Quý anh em mua phục tại Olin TT Racing thì yên tâm chất lượng sản phẩm ha. Bên mình cái phân phối Rambo, Olin và các dòng phục cao cấp khác. Rồi bây giờ mình sẽ gắn lên xe và review sơ bộ cho anh em coi mà gắn lên cho chiếc Mio thì sẽ như thế nào. Một thời tung hoành của Mio Luvia. Lên cây này thì phải nói là quá đỉnh em ha. Để anh trai kiểm tra cái phục trước khi mà gắn lên xe. Sản phẩm chính hãng thì anh em luôn luôn yên tâm ha. Bảo hành 3 năm nha nhé, quá đã nha ha. Ok nha má, làm gì là dán BBF lại chắc cú, bảo vệ cái bình dầu cho nó an toàn, đi mà tránh đất đá nó bắn vô này, tránh nhựa đường nó dính vô này, nhìn dơ lắm nha ha. Dán vô là đảm bảo ngon lành cành đào luôn. Cơ bản thì gắn cây Olin này khá là đơn giản nha má, tháo ốp bụng phía sau và tiến hành gắn thôi, bật ốc vô là xong. Anh em nhớ tăng lò xo lên một xíu, chỉnh rì bao, chỉnh compression lại một xíu là ngon lành cành đào. Rồi, ok nha, những cái bước cuối để mà tăng chỉnh lò xo để chuẩn theo yêu cầu của anh chủ xe chở hàng chở đồ nhiều ha. Cơ bản như vậy là xong cho một chiếc Mio. Biển số cực kỳ đẹp anh em ha, cái biển số này tiền không nè. Rồi, thank you anh em.